Oui, la base du crâne, c'est compliqué. Điểm giải phẫu đầu tiên thầy giới thiệu cho các anh chị đó là cái nền sọ và nó rất là phức tạp. Mais en scanner, avec des reconstructions adaptées, on a très bien l'imagerie, pratiquement la même imagerie que l'anatomie. Và mặc dù là nó phức tạp thì nhưng mà trên hình ảnh các cái tính đặc biệt hình ảnh đại tàu thì các anh chị sẽ thấy là tất cả những hình ảnh của các cái mục giải phẫu nó được tái hiện lại trên hình ảnh các cái tính. Đây là hình ảnh của cái nền sọ thực tế của cái phần xương và các anh chị nhìn thực tế ở bên ngoài, và đây là hình ảnh của cái nền sọ trên các cái tính đại tàu nhìn từ trên xuống. Et les maladies du crâne lui-même, c'est 1% des malades. 99 c'est le cerveau, 1% le crâne. Và cái bệnh lý của vòm sọ và của hộp sọ là chỉ 1% bệnh lý của sọ não thôi. Oui, c'est très différent du rachis. Le rachis, c'est pas comme ça. Le rachis, c'est 99% des compressions médulaires et 1% la moelle épinière. Và cái này thì nó trái ngược lại hoàn toàn so với cái cột sống. Cột sống thì cái phần tổn thương của cái cột sống và cái phần mà nó gây chèn ép các phần tủy là đến 90%, còn 10% là bệnh lý của tủy đai. Je sais pas si c'est bien au point. C'est un peu flou là. Il n'y a pas de faute. Vous voulez allumer? Non. Je dis que je me demande si c'est moi qui vois flou ou si c'est la photo qui est floue. J'ai vu c'était bien accepté. Peut-être que le projecteur c'est pas vraiment de bonne qualité. Ok, on continue. Donc la mère, c'est très très particulier. Cái mân cứng thì thực sự là rất là đặc biệt. C'est un dispositif anti-traumatisme. Contre les traumatismes crâniens. Nó nói cho chúng ta đánh trong trường hợp mà bị chấn thương. Le cerveau est bien limité par la faux et ici le foramen ovale. Và các cái bán cầu như mô não, các cái bán cầu được tách biệt ở giữa bằng cái liềm não, và ở dưới này là cái lỗ vô dục. Le cerveau c'est compliqué. Tiếp theo thì các cái phân tiếp theo. Vous voyez que avec de la couleur, on peut faire les lobes, etc. Mais on n'a pas ça en imagerie. En imagerie, on a ça. Và các anh chị nhìn thấy hình này thầy đã đăng là nếu như mà đến hình vẽ thì không hình thì nó có màu sắc thì chúng ta sẽ nhận ra các cái vùng rất là dễ dàng, nhưng mà thực ra đến hình ảnh của chúng ta có là lại không có màu, mà chúng ta chỉ có như thế này thôi, thì các anh chị buộc lòng phải có những cái dấu hiệu để nhận biết. Alors, on connaît le lobe temporal, mais entre le lobe frontal, pariétal, occipital, on ne sait pas très bien où ça s'arrête. Chúng ta thì thấy rất là rõ hình ảnh của thùy thái dương. Tuy nhiên là cái phần của thùy trán ở trước, rồi thùy đỉnh ở trên, thùy chậm ở sau, thì cái ranh giới thực sự của các cái thùy này chỗ nào thì trên hình ảnh thực sự phải xem kỹ và phải biết. C'est pour ça que c'est très important de connaître les relations entre la clinique, la zone motrice et la zone sensitive. Mais où est-elle? On ne sait pas bien. Chính vì vậy cho nên là chúng ta phải nắm rất là vững cái kiến thức về lâm sàng để biết rằng đâu là cái tổn thương của thi trước trung tâm thì vận động, đâu là tổn thương của sau đặt trung tâm cảm giác, và nó tương ứng với hình ảnh ở chỗ nào. Donc maintenant, on a des techniques pour savoir en imagerie où sont les zones et les lobes cérébraux. Technique d'imagerie pour Và như voir. vậy là chúng ta sẽ có các cái kỹ thuật để mà đánh giá cái tổn thương theo các cái vùng. La ligne médiane, Nó sẽ sang đường giữa. complètement différent des hémisphères cérébraux. Đường giữa thì nó sẽ nằm ngay chính giữa của cái hộp sọ, tức là nó cách hai bán cầu đại não hai bên. Donc il faut bien comprendre le corps calleux. Chúng ta phải hiểu rõ cái hình ảnh của, nắm rõ hình ảnh của thể trai. Le troisième ventricule avec la tige pituitaire et l'hypophyse. Chúng ta có hình ảnh của não thất ba, đồng thời là hình ảnh của cái tuyến yên.
les maladies du tronc cérébral, il faut connaître absolument pédoncule, protubérance bulbe. Và cái phần bệnh lý của cái vùng thân cầu não, cầu thân não á, thì các anh chị phải nắm rất là rõ cái phần này của cầu não và hành não. Et connaître l'anatomie du cervelet qui est très différente des lobes cérébraux. Các anh chị cũng phải nắm về giải phẫu chi tiết của cái tiểu não, bởi vì nó rất là khác so với cái phần bản đầu đại não phía trên. Donc, il faut faire dans la tête une banque de données anatomiques qu'il faut revoir de temps en temps. Và các anh chị phải giống như là phải tạo cho mình được cái rành thông tin về cái phần của giải phẫu sọ não để trong cái não của mình, để mà chúng ta phải nắm được tất cả mọi thứ, đồng thời chúng ta phải gọi là phải ôn tập thường xuyên cái hình ảnh giải phẫu. Dans le plan frontal, c'est aussi complexe, il faut connaître. Trên cái mặt phẳng coronal nó cũng rất là phức tạp, nhưng chúng ta phải biết thôi, bằng cách khác. Et vous voyez qu'on a deux cerveaux, un cerveau central et un cerveau périphérique. Và các anh chị thầy dùng cái từ là mình có hai não, tức là não trung tâm và não ngoại vi. Não trung tâm là ở cái khu vực mà nhánh sóng trung ương quanh này các anh chị, và não ngoại vi là cái phần nhu của não, cái nhánh sóng ở phía ngoài. Ça, c'est le fruit de l'évolution. Chez les animaux inférieurs, il n'y a que le cerveau profond. Et l'homme fait en plus le cerveau et l'encéphalite acquis. Đây là diễn tiến của các tiến hóa, thì các anh chị thấy rằng là các cái động vật mà bậc thấp á, thì nó gần như chỉ có cái não sâu này thôi, tức là cái não sâu, cái não trung tâm này thôi. Nhưng mà đối với con người, nhờ cái sự phát triển vừa tiến hóa mà vừa sự phát triển rất là mạnh mẽ, thì chúng ta có thêm cái phần của nhu mô não ở bên ngoài. Dans le plan axial, on retrouve le cerveau central et le cerveau périphérique. Ở trên mặt cách ASEAN thì các anh chị cũng sẽ thấy được cái phần của trung tâm ở khu vực này, phần của ngoại vi ở hai bên. Les chirurgiens ne peuvent pas toucher au cerveau central, ils peuvent toucher au cerveau périphérique dans des zones non fonctionnelles. Và như vậy thì các anh chị nhớ rằng là các phẫu thuật viên ngoại thần kinh họ sẽ không đụng chạm như vào khu vực trong này, não sâu ở trong này, và họ sẽ can thiệp phẫu thuật chỉ ở khu vực ngoại vi này thôi. Và đương nhiên cũng phải ngoài trừ ra cái vùng chức năng, tức là họ chỉ can thiệp cái vùng ngoại vi mà ngoài trừ chức năng còn trong này không. On a un paléoencéphale, l'ancien cerveau et le nouveau cerveau. Tức là người ta sẽ dùng là cái phần của não cũ và cái phần của não mới. Vous voyez que la morphologie de l'ancien cerveau est complexe. La morphologie. Cái hình thái của cái não cũ là nó rất phức tạp. Vous voyez la limite entre les deux. Và đây là cái ranh giới giữa cái não cũ và não mới. La limite, c'est l'insula, qui est un lobe cérébral, et les noyaux gris centraux. Các anh chị thấy ranh giới nằm ở đây, thì đây là cái thùy đạo, các anh chị thùy đạo nó nằm bên ngoài, và thùy thái dương nó nằm bên ngoài, còn ở trong là các cái nhân xảo trung ương là nó nằm ở não cũ. Ça, c'est une injection de pièces anatomiques. Đấy là cái hình ảnh của một cái mảnh cắt giải phẫu cơ thể mà người ta có tiêm thuốc cản quang vào, tiêm thuốc đối quang vào, thì các anh chị sẽ thấy là cái mạch máu nó như thế này, và đây cái mảnh giải phẫu này thì thấy hình ảnh nó rất là rõ. Oui, la limite entre les deux, c'est les noyaux gris centraux avec un système artériel et l'insula qui est un autre système artériel. Và đến hình ảnh này á, nếu các anh chị để ý thì các anh chị sẽ thấy là cái phần của não cũ á, là cái vùng các cái nhân xảo trung ương này nó được tưới máu bởi cái hệ thống mạch não ở đây, nó xuất phát từ chỗ này. Còn riêng cái khu vực của vi đạo đó, thì nó được xuất phát từ cái nguồn cấp máu của động mạch não giữa cái bên ngoài này nó đi vào, cho nên nó thuộc hai cái hệ thống khác nhau. Vous voyez que la radiologie retrouve l'ancien cerveau, le nouveau cerveau, c'est de l'IRM, après gadolinium. Vous voyez que les veines
profondes n'ont rien à voir avec les veines superficielles. Deux cerveaux. Và đây là một hình ảnh mà sau kiếm thuật vừa qua thì các anh chị thấy rằng là cái hệ thống tĩnh mạch của não ở giữa này là của não sâu, của cái não cũ, và đây là hệ thống tĩnh mạch của cái não mới. Thì các anh chị sẽ thấy ở giữa này nó không liên quan gì nhau hết, có nghĩa là trong này là một vùng riêng, ngoài này là một vùng riêng. Et la nature se souvient de ça. Vous voyez, ça c'est les séquelles d'une hémorragie cérébrale entre l'ancien cerveau et l'insula, le nouveau cerveau. Vous voyez, il y a une zone mécanique faible. Và như đây là các anh chị thấy đây là hình ảnh của một cái di chứng xuất huyết não cũ ở ngay cái ranh giới giữa cái vùng của não cũ và não mới. Tức là đây là có những sản vương, đây là khu vực của phi đạo, và ở giữa này có một vùng ranh giới là luôn luôn là cái vùng yếu á, tức là ý là tưới máu là có vấn đề, và như vậy nó là bị xuất huyết và di chứng còn lại như thế. Donc, tout ça, ça tourne. Và tất cả những cái phần não này nó quay. Le cerveau va se développer comme ça. Và cái nhũ môn não á, cái hệ thống não nó được phát triển và xoay vòng như thế này. Vous voyez, on retrouve cette disposition. Chúng ta tìm thấy là cái hình ảnh đó. Même chose, vous voyez, ça se tourne comme ça. Đây cũng vậy, cảnh dịch tự nhiên là nó quay, nó xoay vòng như thế này. Et pour les lobes temporaux, il y a une autre particularité qui est que le lobe temporal va revenir sur lui-même. Và ngay bản thân cái phi thái dương nó cũng có một sự quay trong bản thân nó, tức là đấy cái phân của phi thái dương nó xoay một vòng quanh cái phân kín lẹp ở phía trong này, và cái chỗ này là cái hôi hạc mặt ở trong này. Vous comprenez que le système ventriculaire au milieu du cerveau est différent de la corne temporale. La corne temporale a été fermée par le lobe temporal. Và như vậy thì các anh chị thấy là cái sưng của sưng trắng của não bên này thì nó cái cơ chế đọng lại nó khác so với cái sự đọng lại của cái sưng thái dương. Oui, ici des séquelles d'un infarctus du thalamus et des noyaux gris. Vous voyez, ça respecte l'insula, c'est un infarctus profond. Và đây các anh chị thấy là đây là hình ảnh của một cái nhồi máu ở cái khu vực của nhân sản trung ương, và đôi thì ở cái chỗ này thì các anh chị thấy rõ là nó tôn trọng cái ranh giới của cái phi đạo. Bên này là cái phi đạo, và bên này là cái vùng nhồi máu sâu. La substance blanche et la substance grise. Chất trắng và chất xám. Vous voyez, c'est moitié-moitié. Đây các anh chị thấy nhìn thấy là có cái sự cân bằng một nửa chất xám. Il y a beaucoup de substances blanches en périphérie et un petit peu dans les noyaux gris centraux aussi. Các anh chị thấy rất là nhiều chất trắng ở ngoài vi, đây là có một số ít ở trung tâm. Au début de l'imagerie, on ne comprenait pas qu'il y avait des plaques de sclérose en plaques dans le thalamus. On croyait que c'était de la substance grise. Non, il y a de la blanche. Bởi vì chính vì vậy cho nên trong thời gian đầu là mình không thể nào giải thích được, mình không hiểu rằng là có những cái tổn thương của xơ cực rải rác là tổn thương của chất trắng mà nó nằm ở trong khu vực của chất xám trong này, mình không hiểu được. Donc ça, en imagerie, c'est très important parce que on va faire la distinction entre substance blanche et substance grise en scanner, oui, et surtout en IRM. Và đây là một điểm rất là quan trọng để chúng ta phải có phân biệt cho được đâu là chất trắng, đâu là chất xám. Thế nên là các lớp tính thì chúng ta cũng có thể phân biệt rất là khó, nhưng mà đặc biệt trên vòng tư thì chúng ta sẽ phân biệt rất rõ và chúng ta phải biết. La substance grise, c'est beaucoup de cellules. Chất xám thì có rất là nhiều tế bào. Alors la substance blanche, c'est des voies de conduction. Và chất trắng thì chỉ là các cái đường nhận truyền. Vous voyez, c'est toutes les cellules du cortex sont très très nombreuses. Và tất cả các tế bào thần kinh nó tập trung vào cái vỏ não, phần trên này vỏ não, chấm này là cái tế bào thần kinh, dưới này là dạng chân. Donc toutes ces cellules vont être connectées ensemble. Và tất cả các tế bào thần kinh này thì nó kết hợp với nhau. C'est d'une complexité extrême, bien plus complexe que les ordinateurs les plus puissants. Và nó rất
suy nó rất phức tạp hơn nhiều các hệ thống nó hiện đại nhất ấy, là nó vẫn phức tạp hơn. Donc il y a les cellules en périphérie et ensuite la connexion entre l'encéphale, la moelle épinière, les rachis jusqu'à l'extrémité des membres. Và như vậy thì cũng có các cái tế bào thần kinh ở ngoài vi, thì các tế bào thần kinh này nó cũng sẽ có các cái đường dẫn truyền đi từ trên xuống để tùy gai rồi đi qua các cái hệ thần kinh và cuối cùng là đến các cái chi. C'est pour ça qu'on fait des greffes de rein, on fait des greffes de cœur, et la greffe du cerveau, c'est pas pour tout de suite, heureusement. Và như vậy thì để làm các cái phẫu thuật là ghép tạng á, thì có thể ghép thận, ghép tim, ghép gan, nhưng mà ghép não thì gần như là chưa ai đã dây được. La substance blanche, maintenant, est très bien étudiée en IRM. Và cái chất trắng á, thì các anh chị thấy rằng là đến cộng một người chúng nghiên cứu rất là tốt. Ceci n'est pas un dessin anatomique, c'est de l'imagerie IRM. Và các anh chị thấy hình ảnh rất là đẹp, là nhiều màu sắc đẹp này, nó không phải là một hình vẽ để mô tả giải phẫu, mà đó chính là cái hình ảnh thực sự trên màn cộng từ nghiên cứu được. Parce que par les nouvelles techniques de diffusion, on peut voir tous les faisceaux de substances blanches du cerveau. Và như vậy thì với các cái kỹ thuật mới, kỹ thuật hiện đại, kỹ thuật nói về cái khuếch tán thì chúng ta có thể là và bỏ sợi thì chúng ta có thể là thấy được tất cả các cái loài bỏ sợi ở trong viên não. En pratique quotidienne, c'est pas important, mais pour les sciences fondamentales, c'est très important. Trong thực tế á, thì chúng ta thấy là nó không quan trọng lắm, nhưng mà đối với các khoa học mà nó liên quan tới trí tuệ và đấy thì nó rất là quan trọng. Encore des connexions entre le lobe temporal et le lobe frontal. Đây là hình ảnh của các cái sợi chất trắng mà kết nối giữa thùy thái dương và thùy trán. Maintenant, l'organisation de la substance blanche est très bien connue. Và bây giờ thì hiện đại với cái sự tiến bộ của với sự hiện đại các kỹ thuật thì cái sự kết nối của chất trắng của các thùy chúng ta cũng nghiên cứu rất là rõ. En pratique, on ne fait pas beaucoup ça tous les jours, mais c'est intéressant pour la science. Như vậy thì trong thực tế thì chúng ta làm bỏ sợi như thế này là không thường xuyên, không phải là lần nào mình cũng làm hết, nhưng mà khi cần thì chúng ta sẽ làm và nó rất là có giá trị. Et on voit même le faisceau corticospinal. Chúng ta cũng thấy luôn cái hình ảnh của các cái bỏ sợi vỏ tủy, vỏ não tủy, tức là từ đến vỏ não mà đi xuống tủy gai. Ici, on a la zone motrice devant le sillon central et le faisceau corticospinal. Đây là cái dài từ cái chỗ cái vùng của mạch trung tâm, cái hình ảnh của vỏ não đi từ trên xuống đi xuống lên. Souvent, il y a des hémorragies cérébrales profondes qui donnent des hémiplégies complètes. Và như vậy thì thỉnh thoảng có các cái trường hợp mà xuất hiện những mô não nó sâu á, tức là ở dạ dày này thì sẽ gây ra những tình trạng là liệt lưỡi người con thể. Poste postérieure, la même chose. On connaît la disposition des fibres de la substance blanche. Và ở vùng hồ sau thì tương tự như vậy, ta cũng thấy có cái sự phân bố của các sợi chất trắng nó rất là rõ. Tout est connecté. Tất cả nó kết nối với nhau, tức là hai cái bản cầu biểu nặng hai bên nó kết nối với nhau. Oui, les pédoncules cérébelleux moyens, supérieurs, inférieurs, c'est important. Và như vậy thì các cuốn tiểu não á, trên giữa dưới thì nó có cái bỏ sợi liên kết này nó rất là quan trọng. Le système des ventricules, il faut aussi bien connaître. Và cái hệ thống não thất các anh chị cũng phải biết rất là rõ, nắm rất kỹ. Il y a le liquide intracérébral et le liquide extracérébral. Các anh chị sẽ có cái hệ thống dịch não tủy ở trong cái mô não, ở trong cái não và ở ngoài não. Donc, je vous rappelle que c'est sécrété par les plexus choroïdes et ensuite ça va passer par les trous moraux et tout va communiquer uniquement par le trou magnétique seulement.
chị thấy rằng là nó được nhịp đạo tủy được diễn ra từ đám rối hoang mạch ở trong cái khu vực này, xong là nó lưu thông qua hệ thống não thất, qua lỗ môn rô, các hệ thống não thất nó đi xuống và nó gọi là thông thương kết nối với nhau duy nhất qua cái lỗ môn rô ở đây. Ça explique. S'il y a une compression des voies liquidiennes, eh bien, il y a une hydrocéphalie, une hypertension intracrânienne. Vous connaissez bien. Tuy nhiên thì bất kỳ có một cái sự tắc nghẽn lưu thông của dịch não tủy nào, cái đường đi của nó mà trước cái lỗ mà đi này thì các anh chị sẽ có là cái giảm não tủy như là sự tắc nghẽn. Tout ça est précis au millimètre près. Faut le connaître. Và tất cả những các thêm mới nói xong của hệ thống não thất này nên nó được tính là để chính xác đến từng mm. Le système liquidien extracérébral communique également avec le cerveau lui-même. Vous voyez qu'il y a dans l'atrophie cérébrale des espaces de Virchow-Robin permettent en fait de nourrir le cerveau. Le liquide va pénétrer dans le cerveau. Hệ thống dịch não tủy ngoài não á, thì ngoài này thì nó cũng có một sự kết nối với nhu mô não, bản thân của nhu mô não, tức là qua hệ thống Virchow-Robin. Đây là cái hệ thống các đường dẫn của Virchow-Robin, bình thường là nó nuôi dưỡng não, nhưng mà khi trong quá trình mà chúng ta có thoái hóa téo não á, thì các chị thấy não tủy nó sẽ chén vào giữa các cái rãnh này, các chị thấy rất là rõ. Il y a un échange métabolique entre les artères et le cerveau, mais aussi entre le liquide cérébrospinal et le cerveau. Còn sự trao đổi chất chuyển hóa giữa cái nhu mô não và các cái động mạch nuôi, mạch máu nuôi ở đây, nhưng mà đồng thời cũng có một cái sự trao đổi chuyển hóa giữa nhu mô não và chính cái bản thân các cái tổ chức dịch quanh não này. Les artères et les veines, c'est compliqué. Cái sản phẩm động mạch và tĩnh mạch cũng phức tạp không kém. Vous connaissez les artères cérébrales antérieures et cérébrales moyennes. Cái động mạch chính, động mạch não trước, động mạch não giữa. Les 4/5 du cerveau sont injectés par l'artère cérébrale moyenne. 4/5 cái nhu mô não á, khi được tưới máu cấp máu với động mạch não giữa. L'artère cérébrale antérieure, c'est un petit segment interne et l'artère cérébrale postérieure est ici. 1/5 còn lại tức là chỉ có một phần nhỏ là cái nhu mô não ở về cạnh đường giữa đây, và một phần nhu mô não phía sau được cấp máu với động mạch não trước và động mạch não sau. Donc on parlera aujourd'hui des territoires artériels, c'est très important. Một chút nữa trong ngày hôm nay mình sẽ nói về cái vùng cấp máu của các cái động mạch khác nhau, này rất là quan trọng. Les veines, c'est complexe. Il y a les sinus longitudinaux, les veines profondes. Như về cái hệ mạng lưới tĩnh mạch thì mình sẽ có các cái xoắn tĩnh mạch não và các cái tĩnh mạch não sâu. Pour finir, les veines de la base du crâne qui sont aussi très importantes. Và các cái tĩnh mạch nó sẽ đổ về các cái tĩnh mạch ở vùng bên sọ. Avec les sinus caverneux communiquent avec les orbites, la base du crâne, la fosse postérieure. Các cái đầm rỗi tĩnh mạch ở vùng xoang háng này nó sẽ liên kết với các cái tĩnh mạch của ổ mắt, các tĩnh mạch của vùng bên sọ và ổ sọ sau, vùng mặt dốc. Donc il faut avoir ça en tête parce que les tumeurs, les infarctus et tout ça vont modifier la morphologie de toutes ces structures-là. Như vậy, tóm lại là mình phải nắm về các cái giải phẫu nói chung và các cái hệ thống tưới máu động mạch tĩnh mạch riêng này, tại vì các cái mỗi bệnh lý nó sẽ ảnh hưởng đến cái hình thái khác nhau, u khi nào khác, tại vì mạch màu nào thì nó sẽ khác. Moi, je vous conseille un livre qui s'appelle Le Néther. Vous connaissez peut-être Le Néther, c'est le meilleur livre de schéma d'anatomie pour le corps entier, mais pour le cerveau en particulier. Khi thầy nhắc lại là thầy khuyến khích mọi người một cuốn sách là chắc là ai cũng biết giải phẫu, ảnh là giải phẫu của Néther. Vì có các cái hình vẽ giải phẫu rất là rõ, đặc biệt là cái vùng thần kinh. Ça sont des schémas du Néther où on comprend bien comment fonctionne le sinus caverneux. Thì đây là một cái sơ đồ hình vẽ trong cái ảnh lạc của Néther.
Thì dựa vào đây mình thấy được là cái đánh rối tĩnh mạch của vùng xoang háng ở đây là liên kết như thế nào đến cái tĩnh mạch ổ mắt, các cái tĩnh mạch ở phía trên sọ sau và phía dưới này. Donc il faut être courageux, il faut prendre du temps, il faut travailler ça. C'est indispensable. Như vậy thì thầy nhắc lại là giải phẫu là một cái phần rất là khó và rất là quan trọng, cho nên phải cố gắng đầu tư vào cái phần này. Không thể nào là làm cái hành phẫu mà không có kiến thức về giải phẫu được. Scanner, MRI, comment on va faire pour lire les images? Giờ mình sẽ đi sang phần thứ hai, đó là cái hình ảnh các loại thiết định và cộng tư, các cái phương pháp để phân tích một cái hình ảnh, các cái bước để lần lượt các hình ảnh. On commence par la clinique. Như vậy cái bước đầu tiên trước khi mình vào phân tích hình ảnh là mình phải đi về hình ảnh lâm sàng. Si ça n'est pas bien fait, tout le reste ne marchera pas. Nếu cái bước đầu tiên là cái bước lâm sàng này mà mình làm không tốt thì từ các cái bước còn lại thì mình sẽ rất là dễ sai lầm. Donc c'est pas notre travail de faire ça, mais il faut travailler avec des gens compétents qui nous posent les bonnes questions. Lâm sàng thì không phải là cái nhiệm vụ chính của bác sĩ chẩn đoán nặng, nhưng mà mình cũng phải biết và mình phải làm việc trao đổi với bác sĩ nội thần kinh vì họ là người cung cấp cho mình cái phần này. Và nếu tốt phần này thì các cái phần kết quả và lý giải và chẩn đoán của mình nó sẽ tốt theo. On dispose du scanner, de l'IRM et d'autres techniques. Như vậy lâm sàng họ sẽ chỉ định là CT hoặc là MRI hoặc là một số cái kỹ thuật khác. Les autres techniques actuellement sont moins utilisées. Các cái kỹ thuật khác thì hiện nay ít sử dụng hơn. Et de plus en plus, toute l'imagerie, de plus en plus, tout est fait en IRM. Và dần dần tất cả các cái kỹ thuật khảo sát về thần kinh thì nó được thay thế bằng chủ yếu là cộng hưởng từ. Donc c'est un problème d'accès aux machines. Souvent on fait des scanners parce qu'on n'a pas accès à l'IRM. Cộng hưởng từ là một cái kỹ thuật mà tối ưu để mà khảo sát thần kinh sọ não. Chỉ có một cái vấn đề là đôi khi mình không có được máy, mình không có điều kiện trang thiết bị để mà chụp cộng hưởng từ, cho nên mình đã phải chuyển qua là chụp CT. Si c'est possible, le scanner, c'est uniquement les traumatismes crâniens et c'est tout. Terminé. Tout le reste doit aller en IRM. Như vậy thì lý tưởng nhất là mình chỉ định chụp các lớp vi tính sọ não trong trường hợp một chỉ định duy nhất thôi, đó là chấn thương sọ não. Còn tất cả các cái chỉ định khác mà ngoài chấn thương mình phải chụp cộng hưởng từ hết. Et de plus en plus, on installe des IRM à l'urgence. Pas au loin en radiologie, à l'urgence l'IRM. Và ngày nay thì ngoài các cái máy cộng hưởng từ được trang bị tại khoa chẩn đoán hình ảnh thì các cái bệnh viện tiên tiến càng ngày họ càng lắp các cái máy cộng hưởng từ ngay chính tại trong phòng cấp cứu luôn. Les urgences neurologiques, c'est moitié traumatisme au scanner, moitié accident vasculaire cérébral en IRM, directement. Như vậy thì các cái nhóm bệnh nhân mà vào cấp cứu thì có một 50% trường hợp là chấn thương sọ não thì sẽ được trực tiếp ngay lên qua chụp CT, còn 50% cấp cứu còn lại là chủ yếu trong tay được máu não thì chỉ định thẳng là cộng hưởng từ. Donc on a des bonnes techniques de scan, une bonne technique d'IRM, et ensuite on va lire les examens. Như vậy là mình đã có cái chỉ định đúng về cái kỹ thuật tương ứng với một bệnh lý, khi nào thì chụp CT, khi nào thì chụp cộng hưởng từ, thì sau đó mình sang cái bước thứ ba đó là phân tích hình ảnh. Deux genres de signes, la lésion elle-même, les conséquences de la lésion sur le cerveau adjacent. Về cái mặt hình ảnh thì mình sẽ có hai nhóm hình ảnh trực tiếp của cái tổn thương đó và hình ảnh của các cái hậu quả như thế nào xung quanh mà gây ra do cái tổn thương đó. Quand vous écrivez le compte rendu, il faut d'abord décrire, comme on va le dire, la lésion et après les conséquences. Vậy khi mà mình việc về mô tả các cái biểu kết quả của mình thì nó sẽ có một cái logic. Logic ở đầu tiên là mình mô tả cái tổn thương, cái bước thứ hai là mình sẽ mô tả các cái hậu quả nhưng mà nó gây ra bởi cái tổn thương đó. Et pour décrire la lésion, eh bien, il y a une méthode. Khi mà mình mô tả cái tổn thương thì nó phải có một cái trình tự, một cái phương pháp.
le signal, la densité en scanner, le signal en IRM, il faut connaître. Cái đầu tiên mình đề cập đến đó là tín hiệu của tổn thương trên cộng tư hay là tỷ trọng của cái tổn thương trên CT. On va détailler les hyperdensités, les hypodensités en scanner, les hypersignaux, les hyposignaux en IRM. Mình sẽ dùng các cái thuật ngữ như là tăng hay giảm tỷ trọng ở trên CT, hoặc là tăng hay là giảm hay đồng tín hiệu ở trên cộng tư. Et il n'y a pas que la densité, il y a aussi la topographie, la structure et le nombre. Tiếp theo về mô tả của cái chính tổn thương là mình có tín hiệu, mình có vị trí, hình thái của tổn thương và số lượng của tổn thương. Les signes indirects, les conséquences, il faut aussi être méthodique. L'Éden, la dilatation ventriculaire, chaque fois il faut écrire ça sur le compte rendu. Cái mặt thứ hai trong cái tiểu kết quả đó là hậu quả của cái cấu trúc não xung quanh do cái tổn thương đó gây ra, thì mình cũng phải phân tích một cách có trình tự, có logic, tức là nhu mô não nó bị phù nề ảnh hưởng như thế nào, đường giữa bị di lệch, bị thoát vị não hay là không. Donc, on va détailler tout ça parce que tout ça c'est écrit sur la radio. Je n'ai pas employé le mot métastase, sclérose en plaques et tout ça. Vous voyez, c'est après ça. Như vậy là nãy giờ trong cái bước mà phân tích hình ảnh này ấy, mình chỉ mới sử dụng các cái thuật ngữ để mình mô tả của cái tổn thương thôi, mình chưa nói đó là tai biến hay là sơ cứng cảm giác hay là u hay là nhồi máu, mình không nói gì cả, mình chỉ thấy cái tổn thương như thế nào thì mình sử dụng cái từ ngữ để mình mô tả lại giống như vậy một cách khách quan. Donc, une fois qu'on a bien décrit, on retourne sur la clinique. Và sau khi mình đã đi phân tích một cách trình tự, có logic tất cả các cái ý như thế này, giống như hồi nãy thì mình bắt đầu kết hợp về với lại là lâm sàng, tiền sử. Et c'est avec l'ensemble de ce que vous avez vu, plus de la clinique, que l'on va commencer à donner un diagnostic. Như vậy là mình sẽ kết hợp giữa một bên là hình ảnh của cái tổn thương, các cái hậu quả của tổn thương, kết hợp với tiền sử lâm sàng, mình sẽ bắt đầu đưa ra các cái nhóm chẩn đoán có thể. On va dire à ce moment-là, c'est par exemple, ça peut être une tumeur, et peut-être le type de tumeur, métastase, un lymphome, etc. Khi mà mình vượt qua cái bước cuối cùng là chẩn đoán thì mình có thể chẩn đoán đây là u não, và tùy trường hợp mình có thể chẩn đoán kỹ hơn, ví dụ đây là u não mà dạng ổ nguyên phát hay là tự phát. Nếu nguyên phát thì có thể là nghĩ đến lymphome hay là u thần kinh đệm hay là gì đó. C'est chaque fois des traitements différents, c'est chaque fois des mots différents. Và mỗi cái chẩn đoán thì mình sử dụng nó có các cái bệnh lý khác nhau, và mỗi bệnh lý này cái thái độ xử lý điều trị tất nhiên là nó khác nhau. J'insiste, si vous n'avez pas bien fait ça, vous n'allez pas rentrer dans la bonne ligne. Như vậy thì thầy nhấn mạnh lại là nếu mà ở cái bước thứ ba này mà các anh chị làm không có đầy đủ, không có logic theo trình tự như thế này, không có tốt, thì suy ra cái bước thứ tư là lý giải chẩn đoán thế này, thì cái bước này nó cũng sẽ sai. Une erreur fréquente en radiologie, c'est de regarder et de dire ça c'est une métastase. Một cái sai lầm rất là phổ biến của bác sĩ chẩn đoán nặng, tức là vừa nhìn cái tổn thương như thế này và vừa phán luôn là đây là u não hoặc là đây là di căn não, mà thì mình bỏ qua mất cái bước thứ ba này. Parce que le cerveau fonctionne rapidement et aboutit à la dernière ligne. Mais c'est une cause d'erreur. Tại vì là những cái não mình hoạt động nhanh quá, tức là mình làm việc giống như một thói quen rồi, vừa thấy cái hình này là cái não mình đã cho ra ngay lập tức cái chẩn đoán đây là u não, nhưng mà vì nó nhanh quá như vậy cho nên là nó dễ gây ra là sai sót. C'est une interprétation intuitive, c'est pas bon. Il faut faire une interprétation logique, lecture puissante. Tức là thầy nhấn mạnh là phân tích cái hình ảnh giống như là một cái thói quen, một cái kiểu là vừa nhìn vào cái là đi đến bước cuối, mà mình lại do những cái mình nghĩ là nó dễ quá, nó đơn giản quá, nhưng mà thật ra là không phải lúc nào cũng dễ và đơn giản, và mình phải đi đúng cái bước thứ ba này, phân tích đọc hình ảnh của rồi mình để tiếp bước ra chẩn đoán. On va détailler ce tableau. Và bây giờ mình sẽ đi vào phân tích kỹ hơn cái bước thứ ba này, đọc hình ảnh. On va reprendre les lignes qu'on a expliquées. Thầy sẽ chỉ vào các phân tích các mỗi cái đặc điểm kỹ hơn các bạn chỉ ở phần sau đây. Donc, pour
le scanner, on parle de densité et on expliquera ce qui est hypo, iso, hyperdense. Về cái phần đầu tiên là đó là mô tả cái tổn thương, và trong đó thì điều quan trọng nhất đó là mô tả cái tín hiệu trên cổng từ hay là tỷ trọng ở trên các lớp vi tính. Đối với trên CT các lớp vi tính đó thì mình sẽ dùng các cái thuật ngữ là giảm tỷ trọng, đồng tỷ trọng hay là tăng tỷ trọng. Et on injecte ou on n'injecte pas les produits de contraste iodés. Và trong trường hợp nào thì mình tiêm, khi nào thì mình không tiêm cái thuốc cản quang. Le scanner avec injection, dans notre hôpital, ça a quasiment disparu. Thầy nói là chỉ định mà CT xóa não có tiêm thuốc cản quang ở bệnh viện thầy gần như là mất rồi, không còn nữa. Parce que si le scanner montre une lésion, stop. On va faire une IRM derrière. Tại vì nếu mà trong trường hợp mà CT mà thấy được tổn thương rồi thì mình sẽ dừng lại và chuyển sang là khảo sát tiếp tục bằng tổng hợp từ. Si le scanner sans injection montre une tumeur, un accident vasculaire, etc., pourquoi injecter? De toute façon, il y aura une IRM. Tại vì nếu mà CT mà đã thấy được nhiều mạch não hoặc là u não thì đằng nào mình cũng phải chụp cộng tư, như vậy thì mình tiêm để làm cái gì? Cho nên là hầu như là không còn tiêm được. Alors l'IRM, c'est compliqué. Cộng hưởng tư thì nó phức tạp hơn. Vous voyez, c'est un vocabulaire que vous connaissez. On peut faire du T1, du T2 spinéco, T2 flair, etc. Vous voyez, toutes les séquences que l'on peut faire. Il y a 15 séquences différentes. Đây là một số cái chuỗi súng mà mình có thể làm trong cộng hưởng tư xóa não, và có khoảng đến 15 chuỗi súng khác nhau, những cái anh chị thấy ở trên đây. Ces séquences ont chacune un intérêt particulier, mais on n'a pas le temps de tout faire. Mỗi chuỗi súng thì nó cung cấp cho mình một cái thông tin khác nhau, mà mình có thể làm, mỗi bệnh nhân mình sẽ làm tất cả đồng thời các cái chuỗi súng này được. En plus, en IRM, on peut acquérir dans les 3 plans de l'espace. Mặt khác thì cộng hưởng tư mình có thể chụp theo các cái mặt phẳng khác nhau trên 3 mặt phẳng. Donc une quinzaine de séquences, dans les 3 plans, on a 45 possibilités. Như vậy nếu mà mình có 15 chuỗi súng khác nhau mà mỗi chuỗi súng mình chụp là ba mặt phẳng, như vậy là cho ra cả hiện là tối đa là 45 chuỗi súng. Et comme une séquence, ça dure 3 minutes, on va faire des choix, on va choisir quel plan, quelle séquence. Và mỗi chuỗi súng nó kéo dài trung bình là khoảng 3 phút, cho nên là mỗi bệnh nhân mình phải lựa chọn, mình phải cân nhắc xem thử là chụp chuỗi súng nào và chuỗi súng đó chụp ở mặt phẳng nào để có thể chụp tất cả được. C'est pour ça aussi que tous les médecins ne travaillent pas de la même façon. Và chính vì vậy cho nên là mỗi bác sĩ chẩn đoán là họ làm việc họ không giống nhau, có người thích súng này thích mặt phẳng này, có người thích khác thì lại khác. Mais il y a des séquences qui s'imposent, c'est-à-dire le T2 flair, le T2 étoile et la diffusion. Ça, c'est des séquences que tout le monde fait tout le temps. Và có những chuỗi súng là bắt buộc là ai cũng phải làm hết, cho mình không thể bỏ qua được. Ví dụ là T2 flare, T2 sao và phân tán. Ba cái chuỗi súng này là mình luôn luôn làm. Après, ça dépend de ce qu'on voit. Une fois sur deux, on met du gadolinium. Và sau đó khi mình xem các cái hình ảnh của chuỗi súng tương quý thì mình sẽ quyết định xem thử là bệnh nhân đó mình tiêm thuốc độ công tư hay là không. Thì khoảng 1 hoặc 2 trường hợp thì mình thường bác sĩ sẽ quyết định là có tiêm. Une fois sur 10, on va faire du flux cérébral ou les artères du cou. Khoảng 1/10 trường hợp thì mình sẽ cần chỉ định thêm cái chuỗi súng tốt 3D để mà xem cái mạch máu cái vùng đa dạng Willis, hoặc là chụp cái mạch máu của các cái động mạch vùng cổ. Et une fois sur 100, on va faire de la spectrométrie ou de l'imagerie fonctionnelle. C'est exceptionnel. Và hiếm hơn nữa, tức là khoảng 1% trường hợp thì mình sẽ chỉ định thêm các cái kỹ thuật đặc biệt như là cộng hưởng tư phổ hoặc là cộng hưởng tư chức năng. Donc il faut connaître les hypo, iso, hypersignaux dans chacune des séquences qu'on vient de dire. Cái điều quan trọng ở đấy là mình phải nắm cho được là hình ảnh giảm tín hiệu hay tăng tín hiệu hay đông tín hiệu trên mỗi chuỗi súng thì nó tương ứng với cái ý nghĩa như thế nào. La topographie, Mình nói sang cái hình thái, cái định khu của tổn thương. oui, ça c'est le schéma de Penfield, 1935 par là. C'est le premier qui a dit que la jambe c'était ici, la main là et la face comme ça.
Đây là một cái sơ đồ mà từ rất là lâu rồi, thầy nhớ là khoảng năm 1935 thì đã cho tác giả đã cho thấy là cái vùng chi phối cho cái trứng thì nó nằm ở vùng này, và chi phối cho vùng mặt là thì nằm ở vùng này trên cái vỏ nào. Et ça, c'est uniquement dans le sillon, devant le sillon central. Và cái tương ở cái vùng này thì nó nằm chỉ duy nhất là ở ngay phía trước của cái rạch trung tâm. C'est la scissure de Rolando, du sillon central. Gọi là rạch Rolando hay là rạch trung tâm. Et la topographie, la morphologie, c'est important. Ceci, pardon. Ceci est la morphologie particulière. Cái hình thái của cái tổn thương nó rất là quan trọng, giống như trên cái ví dụ này thì cái hình thái của tổn thương anh chị nhìn nó có một cái vẻ rất là đặc biệt. Si vous ne savez pas que ça c'est le territoire de l'artère cérébelleuse moyenne et ça le territoire de l'artère cérébelleuse inférieure, vous vous trompez, vous direz peut-être que c'est une tumeur, par exemple. La morphologie, elle est celle-là, il faut connaître. Nếu mà các anh chị nắm được cái giải phẫu và nắm được cái phân vùng tưới máu của mỗi động mạch thì các anh chị sẽ nhìn vào và sẽ biết được ngay là cái vùng này là vùng tưới máu của động mạch tiểu não dưới. Thì nếu mà mình không nắm được cái này thì mình có thể nói đây là một cái khối u, tức là nó sai lầm hoàn toàn, khi nó có khối u nào mà nó không theo cái vùng tưới máu đặc biệt của cái động mạch như vậy. Ceci est un infarctus. Vous voyez que de l'autre côté, il y a aussi un petit infarctus. Đây là mình sẽ chẩn đoán ngay được đây, tổn thương nhồi máu não, và đối diện có một cái tổn thương nhồi máu não tương tự nhỏ hơn. Une grosse lésion, Thì một tổn thương rất là lớn. a priori une tumeur. Mình nhìn vào thì nghĩ là khả năng nhiều là u não. Vous dites que c'est probablement un glioblastome. Mình nhìn vào mình thấy một cái khối u rất là lớn, có vẻ là ác tính, mình nói là khả năng nghĩ nhiều đến là u nguyên bào đệm. Mais si vous n'avez pas regardé toutes les coupes systématiquement, vous voyez pas ça. Il y en a une deuxième là. Nhưng mà nếu khi mà mình làm mà mình không để ý, mình chỉ tập trung duy nhất vào cái tổn thương mà lớn mà mình đã thấy rồi, thì mình có thể rất là bỏ sót đến cái tổn thương thứ hai trên những cái làm cắt khác hoặc trên các cái chuỗi xương khác. Mà khi xuất hiện cái tổn thương thứ hai này thì chẩn đoán nó khác hẳn. Ça change complètement le problème. Dans des métastases. Cái việc là chỉ có một cái tổn thương duy nhất, vậy là có từ 2, 3, 4 tổn thương trở lên thì nó thay đổi hẳn chẩn đoán. Như vậy trong cái trường hợp này có 2 tổn thương thì đây là di căn. Il faut toujours regarder toutes les coupes dans tous les plans attentivement. Như vậy thì thầy nhấn mạnh là phải luôn luôn nhìn kỹ, một cách rất là kỹ các cái lần lượt là các cái như thế nào trên tất cả các cái lá cắt. Ça, c'est une faute qu'on commet souvent, que je peux commettre, qui est de se fixer sur la grosse lésion tout de suite. Đây là một cái lỗi rất là hay gặp, tức là khi mà mình làm mà mình đã thấy phát hiện ra được một cái tổn thương rồi, đặc biệt tổn thương là nó rất là to, rất là lớn, thì hầu như mắt mình bị ám thì mình chỉ chăm vào cái tổn thương là duy nhất và rất là dễ bỏ sót các cái tổn thương thứ hai, các cái tổn thương nhỏ còn lại. Là ça pousserait à opérer ça alors que c'est pas la peine. Như vậy giả sử nếu mà mình chẩn đoán sai, tức là mình sót cái tổn thương bên này đi, mình chỉ chẩn đoán cái này là tổn thương duy nhất của não và mình chẩn đoán là u nguyên bào đệm và mình đi mổ, như vậy là sai lầm hoàn toàn, tại vì di căn não nó có 2 ổ như vậy thì không chỉ định của nó là phải mổ ở trong trường hợp này. Le nombre, c'est très important. Về số lượng của tổn thương nó rất là quan trọng. Les signes indirects, d'abord l'œdème. Ánh sáng cái nhóm thứ hai khi mà mình mô tả hình ảnh của hậu quả của cái tổn thương, đầu tiên là mình nói đến phù não. Et l'hypertension intracrânienne, ça ne vient pas de ça. L'hypertension intracrânienne va venir de l'œdème qui entoure la lésion. Ở đây là mình thấy có một cái tổn thương ở cái vùng này, và sau đó thì bệnh nhân có tình trạng là tăng áp lực nội sọ. Như vậy tăng áp lực nội sọ không phải là do hậu quả của cái tổn thương này, mà là do chính cái phù não xung quanh này nó gây ra tăng áp lực nội sọ. Như vậy cái hậu quả nó rất là quan trọng. Les engagements. Tiếp theo là cái thoát vị não. Je vous ai montré qu'il y avait 3 compartiments dans le cerveau.
Các anh chị nhớ lại hồi nãy thầy đã nói là trong cái phân nặng nó sẽ có 3 phần khác nhau là hai bạn cầu đại não và một cái là tiểu não, vậy là có 3 cái con. Et quand il y a une lésion, en plus avec de l'édème, eh bien, vous voyez, on va avoir un engagement du corps calleux sous la peau du cerveau. Như vậy khi mà có một cái tổn thương rất lớn ở một cái con, ví dụ giống như một cái khối u rất là lớn ở bạn cầu đại não phía bên này, thì nó gây ra một cái tình trạng tăng áp lực và có thể gây ra tình trạng có bị một thể trái thường xuyên có dưới liềm đại não có sẵn chỉ đến Chữ đem đúng không? Chữ đem lên nào đó. Et c'est facile à lire dans le corps coronal. Dans le corps axial, c'est pas très facile à lire. như vậy nên nhìn vào thì mình cũng thấy là Kẹp ấy, quên quá. nó có bị thể trái có bên dưới liềm đại não cái thứ này mình dễ thấy, dễ phân tích trên mặt phẳng là coronal, trong khi trên mặt phẳng axial này thì rất là khó thấy. Conséquence, quand vous êtes au scanner et qu'il y a une lésion, il faut toujours reconstruire les images dans les 3 plans. Vous allez vous apprendre des choses. Như vậy thì một cái kinh nghiệm mà thầy nhắc lại là khi mà mình thấy có một cái tổn thương ở trên mặt phẳng axial rồi thì luôn luôn nhìn cái tổn thương ở trên các cái mặt phẳng khác nữa. Un autre engagement, c'est l'engagement de l'incus temporal dans le foramen ovale. Một cái thoát vị nào khác đó là thoát vị của cái mọc mắt thái dương trong cái xuống có cái lỗ bầu dục ở dưới này. Ça c'est normal, ça c'est pas normal. Trên cái corona là các này các chị nhìn thấy cái mọc mắt thái dương bên này là bình thường, thì bên này là nó không bình thường. Et ça, l'engagement de l'incus, c'est très mauvais pour le tronc cérébral. Và cái thoát vị của cái mọc mắt thái dương thì nó sẽ gây ra hậu quả rất là nặng nề cho cái thân não. Excusez-moi. Oui, le pédoncule cérébral va être comprimé. Cái cuống đại não sẽ bị chen ép vùng này. Quand un traumatisé fait un extradural, il ne meurt pas à cause de l'extradural, il meurt parce que l'extradural va donner un engagement de l'incus qui va comprimer le pédoncule et la mort. Như vậy thì giả sử chúng ta có một cái bệnh nhân chấn thương và có một cái khối màng tù ở ngoài màng cứng, thì bệnh nhân này sẽ không có chết vì cái khối màng tù ở ngoài màng cứng mà họ chết là vì cái khối màng tù này nó gây ra một cái tình trạng tăng áp lực và gây thoát vị của cái mọc óc thái dương này chen ép vào cái củ đại não và gây tử vong, không phải là bản thân cái khối màng tù ngoài màng cứng nó gây chết. L'engagement, c'est aussi l'engagement des amygdales cérébelleuses dans le trou occipital. Một cái loài thoát vị não khác là thoát vị của cái hạt nhấn tiểu não qua cái lỗ chập. Dans le trou occipital, normalement, on doit avoir du liquide autour du bulbe. Et là, on ne voit pas de liquide autour du bulbe. Khi mà bên các ASEAN là có hạt não như thế này, bình thường mình sẽ thấy cái hạt não, mình thấy cái dịch là tùy ở bao xung quanh cái hạt não, ở cái ngang mức cái là cắt có lỗ chập. Nhưng mà khi mà có trên trán là có vị của hạt nhân tiểu não thì cái là cắt có cái hạt não đây, có cái vùng lỗ chập mình thấy ở dịch nữa, và là thay bằng cái nhu mô não, nhu mô của cái hạt nhân tiểu não. Puis, l'hydrocéphalie, la dilatation des ventricules par blocage du système liquiditaire. Một cái hậu quả từ phản khác nữa đó là tình trạng là dạng não thủy hay là dịch não thất gây ra do một cái sự tắc nghẽn trên cái đường lưu thông của dịch não thủy. Grosse tumeur du cervelet, et voyez le gonflement du système ventriculaire, c'est classique. Một cái ví dụ rất là kinh điển, ở đây chúng ta có một cái khối u của cái vùng là tiểu não phía dưới chen ép não thất bộ, và từ đó là dạng vào một cái hệ thống não thất ở phía trên này. Les enfants qui ont des tumeurs de la fosse postérieure, ils viennent parfois parce qu'ils ont mal à la tête, à cause de l'hydrocéphalie, pas pour un syndrome cérébelleux. Ví dụ chúng ta có những cái đứa trẻ mà nó đến với chúng ta với lâm sàng là vì đau đầu, về trẻ khi mà phát chụp ra thì mình phát hiện là có u não vùng hố sau. Như vậy là chính bản thân cái khối u đó nó không gây ra các cái bất thường giống như là hội chứng tiểu não hay là các cái bất thường do khối u gây ra, và chính cái hậu quả của u đó là gây ra dịch não thất ấy, nó làm cho cái trẻ gây ra những triệu chứng lâm sàng và trẻ vào viện. Faites un scanner, une IRM, c'est normal, terminé. Si c'est pas normal, il faut décrire tout ça. Như vậy khi mà chúng ta chụp CT mà bình thường
Thì khi mà chúng ta thấy chụp CT và bất thường thì phải chụp điểm là cộng tư để khảo sát và mô tả tất cả các cái dấu hiệu này. Après, on retourne à la clinique et on fait un diagnostic. Và một khi mình đã mô tả tất cả các cái bước đọc hình ảnh này rồi thì mình sẽ kết hợp với tiền sử, với lâm sàng hoặc là cả xét nghiệm để đưa ra các cái nhóm chẩn đoán khác nhau. Après, on ne va pas détailler aujourd'hui, mais on rentre dans la bonne ligne, la bonne. Et dedans, on a des sous-groupes. Quel type de tumeur, intra, extracérébral, et quel infarctus, quelle malformation. Après. Như vậy là đến cái bước thứ ba này mà mình làm tốt thì mình sẽ đưa ra các cái định hướng chẩn đoán đúng. Cái định hướng chẩn đoán của mình là có thể là u não, có thể là tai biến mạch não hay là dị dạng hay là gì đó, và tùy trường hợp trong mỗi nhóm như thế này mình có thể chẩn đoán được chi tiết rõ hơn các cái dưới nhóm, ví dụ như là u loại gì mình nghĩ đến luôn. On a la neurologie un peu. Chúng ta sẽ nói một chút về cái vai trò của cái thần kinh, nội thần kinh. Vous voyez, le cerveau c'est compliqué. Khi nhìn vào thì não nó rất là phức tạp. On a 20 coupes, 50, 100 coupes, et on fait ce qu'on veut. Ta có thể in ra là 50 lạng, 100 lạng. Et maintenant, on a une bonne corrélation entre les signes cliniques et la topographie. Khi mà mình đọc hình ảnh là mình phải lưu ý một cái điều, đó là có cái sự tương quan giữa cái lâm sàng của bệnh nhân và cái vị trí tổn thương mà mình đã phát hiện ra hay là không. C'est important à connaître parce que on va regarder plutôt à l'endroit, on va regarder plutôt à l'endroit où ça va être intéressant. Bởi vì một khi mà mình đã có lâm sàng của bệnh nhân rồi thì mình sẽ tập trung kỹ hơn vào cái vị trí mà khả năng là nó có tổn thương và gây ra cái lâm sàng đó. Par exemple, si le patient a un ptosis, une paralysie du nerf 3, eh bien on va regarder plutôt le pédoncule qui est là, et puis le sinus caverneux et l'orbite. Vous voyez, on va regarder 10 coupes des 100 coupes. Ví dụ khi mà lâm sàng bệnh nhân có một cái tình trạng là sụp đi, cái dấu hiệu của liệt dây thần kinh số 3 thì mình sẽ chăm chú, mình sẽ tập trung phân tích kỹ hơn vào cái phần là các cái cuộc đại não, về cái phần xoang hang ở đây, ở vị trí mà có cái dây 3 đi vào và cái vùng ổ mắt. Les voies motrices, c'est quand même bien précis. Cái đường dẫn truyền vận động rất là quan trọng, và ngày nay người ta đã có thể là đánh giá được cái chi tiết, mình nắm rõ cái đường đi của chính xác của nó. Les voies motrices, ce sont le cortex et puis le faisceau corticospinal. Cái đường vận động thì nó bắt đầu từ cái vùng vỏ não phía ngoài bên này và nó đi theo cái vỏ gáy. Je vous rappelle que c'est le membre inférieur, le membre supérieur et la face. Các anh chị nhớ lại cái sơ đồ hồi nãy là cái vùng chi phối vận động, cái chân nó sẽ nằm ở vùng này, cái chi trên nó sẽ đây và cái mặt nó sẽ đây. Vous voyez que le membre inférieur et le membre supérieur, c'est très très haut, sur les dernières coupes. Như vậy cái vùng chi phối của cái chi dưới và cái chi trên nó nằm rất là cao. Hồi nãy các anh chị nhớ cái chi trên nó nằm ở cạnh đây này, chi dưới ở đây này, chi trên ở đây, như vậy là nó nằm rất là cao ở cái vùng đỉnh. Như vậy là tập trung, nếu mà có yếu liệt hay bất thường ở vùng này thì mình phải tập trung nhìn các cái nát rất là cao. Ça c'est 1 cm d'épaisseur. Mình nói chỉ kéo dài khoảng 1 cm bề dày thôi. Et il faut donc savoir où est le profil dans les 3 plans, où est cette zone intéressante, utile. Mình phải cố gắng định vì cái tổn thương nó nằm trên các cái mặt phẳng nghiêng, mặt phẳng trán, là nó sẽ nằm ở vùng nào. Où est le sillon central? Mình sẽ tìm cách xác định là cái rạch trung tâm. Alors, on peut mettre une flèche, là c'est facile, mais on n'a pas des flèches sur l'IRM ni sur le scanner. Donc on va trouver des techniques pour savoir où est le sillon central.
Trên hình này thì đã có cái mũi tên chỉ vào cái rạch trung tâm rồi thì đơn giản rồi, nhưng mà khi mà các chị thực hành trong lâm sàng thì mình sẽ phải không xác chia định nhánh cái cái rạch đường trung đi tâm là nằm ở đâu. Alors, il y a le professeur Nedich, américain, il y a 20 ans, il a dit, moi je sais où est le sion central. Thì giáo sư David, một giáo sư người Mỹ, là cách đây khoảng 20 năm thầy ông đã phát biểu là ông xác định được, có cách để xác định được rạch trung tâm nằm ở đâu. Je crois que c'est l'article le plus intéressant que j'ai lu dans toute ma carrière. Avant lui, on ne savait pas où il était. Après lui, on savait où était le sion central. Và đối với thầy thì thầy nói là đây là một cái bài báo khi mà thầy đọc về cái cách định vị của rạch trung tâm thì thầy nói đây là bài báo mà hay nhất trong suốt sự nghiệp của thầy và thầy đã từng đọc được. Tại vì nhờ cái bài báo này chứ không là trước đó là họ không có xác định được đâu là rạch trung tâm cả. Vous voyez, ce sillon-là n'est pas comme les autres. Il n'est pas. La morphologie est différente. Khi mình nhìn vào cái rạch trung tâm ở đây thì mình thấy nó có cái hình thái đặc điểm khác so với các cái rạch khác. On va lire ça sur les coupes du haut. Vous voyez, sur les coupes ici, les plus hautes. Cái hình ảnh ASEAN này nó tương ứng với cái hình ảnh ở đây. Như vậy cái rạch trung tâm là mình xác định là nhìn cái là cắt rất là cao, lên xịt cao ở đây. Il a décrit des signes importants et des signes secondaires. Các cái tiêu chí mà giáo sư David đã đưa ra để xác định rạch trung tâm là có cái tiêu chuẩn chính và tiêu chuẩn phụ. Les signes importants, c'est la morphologie. Vous voyez qu'il y a ici un crochet. Cái tiêu chuẩn chính là nó liên quan đến hình thái của cái rạch, tức là cái rạch trung tâm này sẽ tạo thành một cái hình móc câu. Vous voyez aussi, vous voyez aussi que le sillon frontal supérieur ne va pas jusqu'au sillon central. Vous voyez, le sillon s'arrête là. Il ne va pas jusque là. Đây là cái tiêu chuẩn thứ hai nữa, đó là cái rạch trắng bên, tức là cái rạch mà dọc ngay phía trước này, đây là rạch trắng bên và nó sẽ không đi tiếp xúc, sẽ không cắt với cái rạch trung tâm. Như vậy đây là rạch trung tâm và đây là cái rạch trắng bên. Cái rạch này nó chỉ dừng lại phía trước mà không có tiếp xúc với cái rạch này. Là một cái tiêu chí thứ hai. Puis Nedich nous a expliqué que la zone motrice est plus épaisse que la zone sensitive. không cắt với đành Một cái tiêu chí nữa là đây là cái rạch trung tâm, thì đây phía trước là sẽ hồi vận động, phía sau là hồi cảm giác, và một cái tiêu chuẩn nữa là hồi vận động thì nó là dày hơn so với cái hồi cảm giác ở phía sau này. thì trước cái hồi vận động sau hồi vận Il y a des động signes secondaires, accessoires, c'est que le sillon central est en avant de ce sillon-là. Một cái tiêu chuẩn phụ khác đó là cái rạch trung tâm thì nó sẽ nằm phía trước so với cái rạch này. Et il a décrit, mais c'est moins important aussi, que le sillon post-central, en arrière du sillon central, il est bifide. Là, c'est pas très net. Un Y là. Một cái tiêu chuẩn phụ khác nó thầy nói là cũng không quan trọng lắm, cái hình này cũng không rõ lắm, tức là cái rạch sau trung tâm đây là rạch trung tâm thì đây là rạch sau trung tâm, tạo thành một cái chữ dạng Y, dạng Y dài. Tout ça, c'est facile à lire phía sau nó là dàn y dài. en IRM, parce qu'en IRM, on voit très bien les sillons. Mais en scanner, vous ne voyez pas toujours les sillons corticaux. Như vậy dựa vào các cái tiêu chí này thì trên cổng hưởng từ mình có thể xác định được dễ dàng đâu là rạch trung tâm. Tuy nhiên trên cái rạch CT thì nó khó hơn, tại vì CT mình nhìn các rạch cuồng nào nó không rõ bằng cổng hưởng từ. En scanner, on voit les sillons corticaux après 50 ans, quand il commence à y avoir une atrophie cérébrale normale. Mais avant, on ne les voit pas. Donc on ne sait pas où est le sillon central précisément. Trên hình ảnh CT sọ não thì anh chị thấy mỗi khi mà có tình trạng téo não, khi mà nó dạt rộng các cái rạch cuồng não thì mình dễ xác định hơn đâu là cái rạch trung tâm. Nhưng mà đối với những người trẻ, khi mà các cái rạch cuồng não hầu như nó không dạt trên CT thì nó khó xác định hơn. Vous voyez, par exemple, ici, le crochet, le sillon frontal supérieur ne va pas jusque-là, la zone motrice est plus épaisse que la zone sensitive, et après, on descend vers l'avant. Vous voyez que le sillon central n'est pas
verticale qui part vers l'avant. Như vậy cái cách để mình áp dụng để mình trình cái rãnh trung tâm ở trên cái hình ảnh này, tức là mình sẽ bắt đầu bằng những cái rãnh cắt rất là cao ở cái vùng đỉnh ở phía trên này, thì các cái tiêu chí ở đây đó là cái rãnh tạo thành một cái hình móc câu. Đây là cái rãnh này, cái rãnh cản trước, rãnh cản trên nó không cắt cái rãnh trung tâm mà nó chỉ dừng lại phía trước đây, và cái tiêu chí đó là cái hồi vận động phía trước là nó dày hơn cái hồi cảm giác phía sau. Như vậy cái rãnh cắt này thì đây là cái rãnh trung tâm phía bên trái. Và một khi mình đã xác định được trên những cái lạc ASEAN phía vùng đỉnh rồi, mình bắt đầu đi xuống dần các cái lạc nó thấp hơn, thì mình sẽ thấy cái rãnh trung tâm nó đi từ phía sau này đi ra hơi phía trước dần, đi ra phía trước hơn xíu nữa. Như vậy cái rãnh trung tâm nó không có đi theo một cái đường dọc như vậy, mà khi càng xuống dần đi dần ra trước. Là, c'est une lésion frontale. Là, c'est une lésion pariétale. Frontale, pariétale. Như vậy khi mà mình đã xác định được cái rãnh trung tâm thì mình sẽ đi từ phía đây trở về trước, đó là phi trán, và từ rãnh trung tâm trở về sau đây là cái thùy đỉnh. Một cái tổn thương mình sẽ xác định xem từ bình khu của nó là thuộc về thùy trán hay thùy đỉnh, nếu mà mình đã xác định được là cái rãnh trung tâm ở đâu. C'est très important pour les chirurgiens. Les neurochirurgiens connaissent très bien ça. C'est pas les mêmes voies d'abord, c'est pas les mêmes indications, si c'est en avant ou en arrière du champ central. Cái việc xác định là thùy trán hay thùy đỉnh thì nó rất là quan trọng với các cái nhà phẫu thuật thần kinh, là sẽ liên quan đến cái thái độ, cái chỉ định, cái phương thức phẫu thuật, cái đường tiếp cận là phía trước hay là phía sau, và có mổ được hay là không, đúng vào cái vùng cảm giác hay là vùng vận động, rất là quan trọng trong cái phẫu thuật. Il faut savoir où est le faisceau corticospinal. Tiếp theo là mình phải tìm cách xác định cái vị trí của cái đường đi vỏ gai. Vous voyez, on le connaît bien comme ça, mais vous voyez, encore une fois, le faisceau corticospinal, on sait où il est. Et sur les radios, c'est plus difficile. Về mặt giải phẫu thì người ta cũng đã vẽ và định hình được là cái vỏ gai ở đâu rồi, nhưng mà dựa trên hình ảnh thì đôi khi rất là khó xác định chính xác cái đường đi của nó. Parfois, on voit directement parce qu'il y a ce qu'on appelle la dégénérescence valérienne. Vous voyez, il y a eu un gros infarctus et le faisceau corticospinal, il est là, vous voyez, il est dégénéré. Đôi khi nhờ vào cái tổn thương mà mình có thể xác định được một cách rõ ràng cái đường đi của cái vỏ gai đó. Đây là một cái ổ nhồi máu não rất là lớn ở cái vùng bán cầu đại não phía bên trái này, và do cái ổ nhồi máu não này nó gây ra một cái tình trạng gọi là cái thoái hóa Valerian, và cái thoái hóa này nó gây ra cái tình trạng tăng tín hiệu của cái vỏ gai. Tức là bình thường cái vỏ gai mình sẽ không thấy được giống như phía bên phải này, nhưng mà phía bên trái do nó bị tổn thương cho nên từ bản thân nó tăng tín hiệu lên, mình thấy được một cái dài như vậy. On va suivre le faisceau corticospinal dans le plan frontal, mais aussi il est là, il est là, il est là, et il est là. Oui, il faut savoir où il est. Vậy mình phải xác định cho được cái vị trí của nó là đâu. Ví dụ khi mà mình dựng lên mặt phẳng coronal thì mình có thể xác định được cái đường đi liên tục của cái vỏ gai ở đây. Nhưng mà trên ASEAN á, mình cũng phải biết là nó sẽ nằm ở đây, đi xuống đây, xuống đây. Une atteinte du faisceau corticospinal, c'est souvent une hémiplégie complète. Nếu mà hình ảnh mà có tổn thương cái vỏ gai thì thường tương ứng trên lâm sàng là sẽ có liệt nửa người hoàn toàn. En diffusion, on voit très bien des lésions comme celle-là. Vous voyez un petit infarctus qui est exactement sur le faisceau corticospinal. Trên hình chuỗi xung khuếch tán cho mình thấy mà là một cái tổn thương nhồi máu não, và nếu mình nắm được cái giải phẫu thì mình sẽ biết là cái tổn thương này nằm ngay trên chính đường đi của cái vỏ gai. Vous voyez qu'un hématome ou un infarctus profond va donner une hémiplégie complète. Như vậy là một cái tổn thương tai biến giống như là nhồi máu não hay là xuất huyết não mà nằm ở cái vùng này, nằm ngay trên cái đường đi của vỏ gai thì nó sẽ cho cái lâm sàng là liệt toàn bộ, liệt nửa người toàn bộ đột ngột. Alors que ici ce sera le membre inférieur, que le membre inférieur, que le membre supérieur ou que la face. Et là c'est complet.
giả sử nếu mà có cái tổn thương mà nằm ở vùng này thì nó chỉ bị liệt chi dưới, ở vùng này thì nó chỉ liệt phía trên, nếu vùng này thì nó chỉ bị liệt mặt. Nhưng mà nếu nó nằm trên cái đường đi của bọ và gai đấy thì nó sẽ gây liệt nửa người toàn bộ. Un cas particulier, ce qu'on appelle les apraxies motrices. Ce n'est pas une hémiplégie. L'apraxie motrice, c'est l'absence de décision. Le malade ne décide pas de bouger le bras. Il peut bouger le bras, il ne décide pas. Có một cái thể nhồi máu đặc biệt, tức là ở cái vùng này người ta gọi là apraxia motrice, tức là bệnh nhân họ có thể họ không bị liệt cái tay, tức là họ có thể cử động được cái tay nhưng mà họ lại không quyết định được cái việc là cử động cái tay. L'apraxie motrice, c'est immédiatement en avant de la zone motrice. Vous voyez, c'est là. Như vậy là cái tổn thương mà nằm ngay ở phía trước cái vùng vận động á, đây là đặt trung tâm, đây là cái vùng vận động và đây là ngay phía trước. Thì nếu mà bị tổn thương nhồi máu ở vùng này thì nó sẽ gây ra cái bất thương này, tức là bệnh nhân họ không quyết định được là mình muốn vận động hay là không vận động cái tay hay là cái chân đó. Le sillon central, la circonvolution centrale et en avant, ça donne de l'apraxie motrice. Đó, trên cái hình ảnh này mình thấy đây là cái rạch trung tâm, ở đây phía trước đây là hồi vận động và nếu cái tổn thương cái vùng này thì nó sẽ có cái bất thương này. Les troubles sensitifs, ça marche dans l'autre sens. Mình nói sang cái vâng là rối loạn cảm giác thì nó sẽ khác, và cái bất thương cái vận động như hồi này. On part du membre inférieur, du membre supérieur ou de la face, on va remonter en arrière du sillon central, dans la zone pariétale, avec la même disposition que devant. Như vậy các cái đường dẫn truyền mà từ chi dưới, từ chi trên, từ thân mình thì nó sẽ dẫn về phía các cái vùng là hồi cảm giác ở phía sau rạch trung tâm ở đây. En plus, il y a un relais au niveau du thalamus. Rồi đồng thời nó có một cái điểm mốc ở cái vùng là đôi thì. Donc, on peut avoir des douleurs thalamiques et des troubles de la sensibilité par lésion post-centrale. Như vậy chúng ta có thể có các cái rối loạn đau, rối loạn cảm giác khi mà có các cái tổn thương ở vùng là hồi sau trung tâm này. Comprendre aussi que les deux hémisphères ne sont pas identiques. Và chúng ta cũng cần phải hiểu là hai cái tạng cầu đại não thì nó không phải là hoàn toàn tương tự nhau. 95% des humains ont un hémisphère gauche dominant. 95% người lớn, người bình thường thì có cái tạng cầu ưu thế về bên trái. Ça n'a pas d'importance pour la motricité, mais ça va avoir de l'importance pour les troubles de la parole, par exemple. Thì nó sẽ phải cái tạng cầu ưu thế nó sẽ không ảnh hưởng đến cái chuyện vận động nhưng mà nó liên quan đến cái rối loạn nói. Même pour les troubles visuels. Hoặc là rối loạn nhìn. Et une lésion pariétale de l'hémisphère dominant, c'est beaucoup plus grave qu'une lésion pariétale de l'autre hémisphère. Nếu mà các chị mình có một cái tổn thương ở cái đỉnh mà của cái bên mà bạn cầu ưu thế thì nó sẽ nặng nề hơn rất là nhiều. Nếu mà cũng có một cái tổn thương tương tự cái đỉnh nhưng mà ở cái bạn cầu không ưu thế. Avant d'opérer, un neurochirurgien doit savoir si le patient est droitier ou gaucher. Ce sera peut-être pas la même indication. Ví dụ nếu mình có một cái tổn thương ở cái đỉnh mà cần phải phẫu thuật thì về bác sĩ bên ngoài thần kinh họ sẽ biết được bệnh nhân đó là bạn cầu ưu thế là bên phải hay bên trái, tức là họ không tay trái hay là tay phải, bởi vì nếu mà nó có thể ảnh hưởng, thậm chí ảnh hưởng đến chỉ định hay là thái độ phẫu thuật của nó khác nhau luôn. Dans les aphagies, ne pas parler, eh bien, c'est tout à fait capital. C'est l'hémisphère dominant. Ví dụ trong các cái rối loạn nói kiểu ở Broca thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái vùng nói của cái tạng cầu não ưu thế. Bon, il y a des aphasies sensorielles et il y a des aphasies motrices de Broca. C'est pas la même chose, c'est pas le même lieu dans le cerveau. Và nó liên quan đến cái rối loạn nói của cái cảm giác và vận động thì nó sẽ nằm có thể là cùng một vị trí nhưng mà những cái tạng cầu ưu thế khác nhau.
avec l'aphasie sensorielle de Wernicke et à côté des zones auditives. Cái rối loạn nói kiểu Wernicke thì nó sẽ nằm cạnh cái vùng chi phối cho cái vùng nghe ở đây. Đây là vùng nghe, đây là vùng rối loạn nói kiểu Wernicke. Alors que l'aphasie motrice, elle est près des muscles de la face. Trong cái vùng rối loạn của Broca thì nó sẽ nằm cạnh cái vùng cơ của vùng mặt, cái cơ của vùng mặt ở đây. Mais il y a des connexions entre les deux. Và giữa cái hai vùng Broca và Wernicke này nó có những cái sự đường kết nối. Donc, une lésion du lobe pariétal donne aussi des troubles de la parole. Như vậy giả sử có một cái tổn thương nằm ở trên cái đường này, tức là thuộc về cái thùy đình thì nó nằm trên cái đường này, nó vẫn có thể gây ra những cái rối loạn nói Wernicke. C'est ce que je vous ai montré, des connexions entre la zone temporale et la zone frontale. Đây là cái hình ảnh chụp cỏ sời cho thấy được là cái sự đường kết nối giữa cái vùng là ở thùy thái dương ở đây và cái thùy trán ở phía trước đây. En scanner, on va rechercher une lésion temporale postérieure ou frontale. Trên hình ảnh các lần trước đấy là chúng ta sẽ tìm các cái bất thương. Nếu mà lâm sàng bệnh nhân có rối loạn về nói thì chúng ta sẽ tìm các cái bất thương hoặc là vùng thái dương sau đây hoặc là vùng thùy trán. Ou entre les là deux. vùng nhịn cái vùng này để thuê thay dưỡng. Et là, on regarde dans les aphasies. Đó là những cái mình cần lưu ý nếu mà trong trường hợp lâm sàng của bệnh nhân có rối loạn nói. Donc, une zone tout à fait importante du cerveau, c'est ce qu'on appelle le pli courbe. C'est en face du carrefour ventriculaire. Pli courbe. La zone du pli courbe, c'est un petit, c'est au milieu. Vous voyez, c'est entre temporal, occipital, pariétal et frontal. Cette zone-là, ça va donner des tableaux cliniques très particuliers. Một cái điều lưu ý nữa là một cái tổn thương mà nếu bệnh vì nó nằm ở vị trí rất là đặc biệt, có thể gây ra những cái lâm sàng cũng rất là đặc biệt. Cái vùng đó người ta gọi là cái vùng lệch gấp, tức là nằm ngay ở cái ngã ba, cạnh ngã ba ngã thấp và cũng là cạnh ngã ba của các cái thùy luôn, nằm ở ngay phía dưới của thùy đình, phía sau thùy trán, phía trước thùy trầm và ngay phía trên của thùy thái dương ở đây. Ça aussi, c'est du côté de l'hémisphère dominant. Và đặc biệt là nó nằm ở phía bên của cái bảng cầu não ưu thế. L'hémisphère dominant. Après les tremblements, maladie de Parkinson, mouvements anormaux. Nói sao một chút về cái bệnh lý Parkinson có các cái cử động tay bất thường. Comme vous le savez, c'est un problème de noyaux gris centraux. Thì người ta đã thấy là nghiên cứu và thấy rằng cái bệnh Parkinson này nó liên quan đến các cái bất thường của vùng nhân dạng trung ương. Donc actuellement, on a une imagerie de bonne qualité des noyaux gris centraux. Với cái chất lượng hình ảnh công tư hiện nay thì mình đã có được một hình ảnh rất là tốt, rất là đẹp để phân tích các cái nhân dạng trung ương. Avec les IRM modernes, 3 Tesla, 7 Tesla, on voit de mieux en mieux les lésions des noyaux gris centraux. Và đặc biệt với các cái máy công tư cao rồi giống như là 3 Tesla, 7 Tesla nữa thì mình cần thấy hình ảnh nhân dạng nó rất là đẹp. Mais il y a des maladies de Parkinson où on ne voit rien. On voit les noyaux gris sont apparemment normaux. Ils fonctionnent pas bien, mais anatomiquement, ils sont normaux. Như vậy có những cái bệnh lý Parkinson và trong đó là mình sẽ thấy được cái bất thường của cái nhân dạng trung ương. Nhưng mà cũng có một số trường hợp cũng là bệnh Parkinson nhưng mà cái hình ảnh nhân dạng trung ương nó bình thường, tức là nó hình thái về nó hình ảnh học về mặt giải phẫu của nó thì tỏ ra là bình thường, nhưng mà về cái chức năng của nó thì bất thường, mà cái chức năng thì mình khảo sát được nên cái hình ảnh học. En anatomie, on a cette qualité-là, mais en imagerie, on n'est pas encore à ce niveau-là. Như vậy là anh chị so sánh một bên là cái hình ảnh là cắt của giải phẫu thuật giống như là cắt từ thiện ấy,
từ cái mạch mô não thì mình trong cái hình ảnh giải phẫu này, nhưng mà đây là một cái là cắt cũng tương ứng nhưng mà của là hình ảnh 7 Tesla. Như vậy cái hình ảnh này nó không rõ ra những cái chi tiết rõ hơn, tinh vi hơn tại những cái hình ảnh của làm cắt của giải phẫu thần mình. Ça permet de faire des neurostimulations dans Parkinson. Thì nó cái hình ảnh học nó cũng giúp cho mình các cái điều trị cái Parkinson bằng các cái kích thích thần kinh, Pas tous les Parkinson. không chỉ là Parkinson. Donc, syndrome cérébelleux, bah, c'est évidemment au niveau du cervelet qu'on étudie. Mình nói sang cái hội chứng tiểu não. Trouble de la mémoire, c'est fréquent. Các cái rối loạn trí nhớ là hay gặp. Donc là, on va étudier les hippocampes. Thì chúng ta sẽ khảo sát về các cái hải mã. Les hippocampes, c'est là. Cái vùng này là cái vùng hải mã thái dương. Maladie d'Alzheimer. Maladie d'Alzheimer, c'est une atrophie des hippocampes, mais aussi de tout le cerveau. Khi chúng ta nói đến cái rối loạn trí nhớ thì một cái bệnh lý hay gặp đó là cái bệnh Alzheimer. Thì trong cái Alzheimer thì nó không chỉ là teo và gọi họ cái hải mã của cái vùng thái dương này, mà nó không teo cái những nào còn lại các cái vùng khác. Donc, on peut voir ça en scanner, c'est mieux de voir ça en IRM. En IRM, on fait le diagnostic de maladie d'Alzheimer, sans problème. Vậy thì hình ảnh cộng hưởng tư với cái cộng hưởng tư thì mình có thể chẩn đoán bệnh lý Alzheimer không có vấn đề gì, nhưng mà trên CT thì khó hơn. Le problème, c'est qu'il n'y a pas de thérapeutique. Nhưng mà vấn đề là mình chẩn đoán được Alzheimer nhưng mà mình không điều trị được cái bệnh lý này. L'atrophie cérébrale de l'Alzheimer, c'est une maladie grave. Hein. Cái chỉ nhìn lại cái nặng téo não trong cái bệnh lý Alzheimer thì cái téo não nó rất là nặng nề. En scanner, on peut voir sur un bon scanner avec des reconstructions, on va faire le diagnostic de maladie d'Alzheimer sur l'atrophie de l'hippocampe et la dilatation des cordes temporales. Trên cái CT mình cũng có thể là chẩn đoán được Alzheimer. Thì nhìn vào cái nặng là trên cái là cắt corona này chúng ta thấy téo dạng rộng rất là lớn, cả cái dung téo rất là rộng, cái hải mã thái dương ở trong này hai bên. Mais vous voyez qu'il faut travailler les clichés, il faut faire des reconstructions, parce que dans le plan axial, c'est pas facile, alors que là, c'est évident.